Xin chào tất cả anh em đã trở lại với kênh của em. Hôm nay là thứ Sáu 22 tháng 9. Xin chúc cho anh em và gia đình có một buổi tối vui vẻ và hạnh phúc. Hôm nay em lên một bịch hàng mọi thuốc cho anh em. Cách giao dịch của bên em vẫn là một chiếc khoản đủ free ship, 2 code cọc giùm em 100k giá trị với 1 triệu, cọc 200k giá trị trên 1 triệu giùm em và phí code anh em tự chịu. 3 là anh em ở Sài Gòn thì lấy trực tiếp tại Bình Tân. Địa chỉ của em có trên Google, anh em chỉ cần gõ ship Bô Hải Nguyễn là có địa chỉ và định vị tới nhà em. Bên em nếu ship code thì anh em vui lòng cọc 100k giúp em, em mới ship code được, mong anh em thông cảm. Và em cũng chỉ nhận chốt trên Zalo, SMS hoặc là gọi trực tiếp giúp em không nhận chốt trên YouTube. Rồi em xin giới thiệu tới anh em luôn nha. Đầu tiên em lên một cây Slim sản xuất năm 97. Con này ở trước nó mạ anti que, em có spa nhẹ sơ cho nó. Góc cạnh đẹp hơn anh em, góc cạnh đẹp không thấy nó cấn mớp, có shooter. Bánh béo. Con này em báo tình trạng cho anh em vậy. Nó có cái dấu kèm ở ngay chỗ cái chốt cam ha anh em. Em nghĩ là chủ cũ cái này em mua lại của khách. Chủ cũ họ muốn ôm sát cái kiểu như là ôm sát cái cốt cam á, nên có thể là dùng kèm nó có để lại răng, nhưng mà tất cả là đồ zin hết ha. Nó có hơi dấu kèm thôi chứ không có gì vấn đề gì cả. Hoạt động thì mọi chức năng hoạt động bình thường và chưa thay thế sửa chữa gì ha. Con này ruột nó là dạng đầu năm cuối năm nha anh em. Vỏ tháng 2 97, ruột tháng 11 năm 96 ha. Bánh bao bán cho anh em luôn. Mã số 1. Con đó tổng thể đẹp nha anh em, góc cạnh nó đẹp. Rồi một em Slim nữa. Con này là mã bạc, sản xuất năm 91. Con này góc cạnh cũng đẹp luôn. Góc cạnh đẹp luôn nha anh em cũng không thấy cấn mớp gì hết. Ở đây nó có một điểm rớt nhẹ nhưng mà nó hơi vuông góc nhẹ xíu xíu à. Lớp mạ vẫn còn nguyên luôn nha. Con này cũng y vậy luôn, một chủ. Anh em thấy không, nó có cái dấu răng của kèm á. Họ muốn kiểu như hai cái chấu này nó sát á, dùng kèm có răng này thua. Nó để dấu như vậy ha. Còn con này cũng giống như con kia, chưa có sửa chữa gì hết và tổng thể cũng đẹp luôn. Con này thì mạ bạc 91, ruột mờ giai đoạn ha anh em. Mọi chức năng hoàn chỉnh, chưa sửa chữa. Rồi em báo tình trạng thì anh em cố gắng nghe video giúp em và em có báo đầy đủ ha.
ra một con slim mạ bạc khá có chủ đề cũng hay. Hai con slim đều có chủ đề. Tới này vừa xong. Rồi em lên cho anh em một con số màu thuốc, số đề đầu 02. Con này là em lem xin theo zip, là chủ đề của một công ty vận chuyển ở bên Mỹ. Em lem này xin theo zip nha anh em. Đây có tay ác cẩn dầm nè hả, lề lối đẹp, có cấn. Đó, con này có cấn nha anh em, có cấn nhưng mà không có cấn mấp nặng ha, nó cũng có té rồi nó dầm thôi. Mặt sau nó có xước. Màu thuốc, bao màu thuốc tất cả hàng em bán ra là đều có bảo hành ha, rẻ mắc gì cũng vậy. Ruột 02 chục. Con này thì đây quên không báo nữa là nó mất công rồi. Ở đây là em thấy nó có một cái dấu tán, dấu tán lại của cốt ha, của chốt. Nhưng mà đây là bánh xe zin hãng, em bao là bánh xe zin hãng nha, chứ không phải là bánh xe đã thay thế. Cái này không biết là thay thế hay là cũng thu của khách luôn, nhưng mà là bánh xe zin hãng. Đây có dấu quần ở đây, em nghĩ là được tán lại, và chắc chắn nó là tán lại, khỏi nghĩ. Nhưng mà đây là bánh xe zin hãng, bao bánh bán. Căn chỉnh hết rồi. Mấy con La Mã, một con mạ bạc chủ đề full nắp, sản xuất năm 2000. Ở dưới đây có cấn nhẹ, không có té nha, vuông góc ha, nhẹ, về lỗi ok. Có ấn dầm nha nè, ấn dầm nhỏ và có phôi phai ha. Âm khá ok. Con này nó cũng có cái kiểu dấu tán như vậy nè, anh em thấy không, để ý ha. Lô này em mua của khách, và cái này là em đã đục ra để bẻ lại cái dấu này, cái dấu anh em thấy cái dấu kèm của khách rồi. Hết bóp ở trên chốt, giờ bóp dưới dấu kèm. Thì lúc mua thì nó không được ngay ngắn, em đã đục ra để em canh chỉnh lại cho nó ngay ngắn ha. Cam cũng zin, nói chung là tất cả linh kiện đều zin. Còn tán ở đây thì có dấu tán, ở đây thì có đục ra để nói chung là nắn nó lại để cho nó ngay ngắn á.
bởi vì lúc mua thì nó không được ngay ngắn. Rồi anh em nắm rõ tình trạng nha. Lề zin, tất cả linh kiện đều zin của hãng, nhưng mà tình trạng thì đó em báo cho anh em nha. Ruột trùng 5, ruột này cũng còn đẹp, màu đẹp, ruột đẹp. Thăm cũng hay, bánh bén. Mã số 3. Rồi một con mã Sapphire chắc ăn mòn kiện vàng chủ đề Hòa Bình. Con này thì nó có xước, sản xuất năm 93, có xước và có cấn dăm nữa. Anh em cần mồi thuốc thì cái giá tiền của nó để mà gọi là để mồi thuốc thì nó là ok. Đây nó có profile. Bánh bén. Con này ruột vàng mờ mọc ha, nó bị xước nhưng mà nó là mờ giai đoạn á. Con này thì chưa có sửa chữa và cũng không có thấy có cái tình trạng gì lạ. Có cái gì đó em sẽ báo cho anh em cứ yên tâm đi. Hàm 2 tháng 9 mã số 4, 400k luôn. Ủa ơi, hàng gì thấy là lạ. Mã số 4 hả? Con này mã số 5. Rồi em lên một con chrome phai xước, sản xuất năm 95. Đây lỗi đẹp. Đây là có té nhẹ hơi vuông góc xíu nè ha. Trên nắp nó có hơi dầm. Rồi bị vài điểm thôi. Lớp rơm thì em thấy nó khá đẹp á. Mặt trước nó cũng có hơi xước vài điểm nhẹ. Con này thì âm hay quá. Và đây là cái này thì là em gặp rất là nhiều rồi. Cái này là do lỗi hãng nha anh em, bao do lỗi hãng luôn. Những con nêu gặp thường lắm, đừng nói là qua sử dụng. Nè, ngay cả nêu vẫn bị như vậy nè. Và nó siết nó ép cái chốt quá, nó làm cho nó hơi vên cái bên đây, gặp rất nhiều. Em dám bao là nó lỗi hãng. Ruột trùng 5. Con này em hay nè. Tổng thể nó cũng lớp rơm khá là đẹp, có cấn dăm.
HB, có shooter emblem này quân đội dán thêm ha. Sản xuất năm 2000, màu chrome còn khá là đẹp, lề lối cũng đẹp luôn. Emblem đó dán thêm nha anh em, có thể là không thích có thể mình để trơn được. Đây em thấy nó có rớt hơi vuông vuông góc xíu ha, không ảnh hưởng gì nhiều. Cái màu rơm nó còn rất là đẹp luôn á. Trên này nó có một cái vết cấn nhẹ nha anh em. Tùng 5. Con này thì âm ống hay bằng con kia nhưng mà thấy nó có vẻ đẹp hơn, đẹp hơn 95. Anh em nhìn cái màu rơm là anh em biết rồi, cái màu rơm nó vẫn còn đẹp. Dòng HP thì nó có xước tơ ha, qua sử dụng thì bắt buộc emblem này dán thêm. Anh em không thích có thể là để trơn, chưa sửa chữa luôn nha anh em mới lưu ý em mô tả con Jeep mà có thể là em sẽ quên là báo cáo nó sửa chữa chưa hay là chưa, đã sửa hay là chưa sửa. Nhưng mà những cái con mà em quên mô tả đó thì chắc chắn là nó cũng là chưa sửa chữa, bởi vì khi mà em đã nhìn thấy nó có vấn đề là em sẽ báo cho anh em thôi, anh em cứ yên tâm. Và cần ví dụ như là cần hỏi kỹ rõ thì cứ inbox giúp em. $470 luôn. Nên là một ít gạch đẹp, một con HB nữa, in sơn hấp nhiệt đũa đề cờ Mỹ ha. Con này thì nó tình trạng của nó thì em xem thì nó còn khá là đẹp luôn, nó qua sử dụng ít. Đây, anh em nhìn cái màu rơm và nó cũng ít xước sát nữa, xước tơ là nhìn thấy màu rơm là biết rồi ha. Keo thôi, xước thì là ít luôn ha, góc cạnh đẹp luôn ha. Nói chung con này là tình trạng đẹp, nó qua sử dụng nhưng mà nó sử dụng ít thôi. Tình trạng đẹp. Con này thì em cũng vẫn chưa canh chỉnh luôn, em để cho anh em cảm nhận thì thấy nó bụi nó khá ít, khói ám trên nắp cũng ít luôn. Cái này là do bụi thời gian nhiều thôi. Con này cũng qua sử dụng khoảng 2-3 lần xăng. Con này anh em chốt thì em sẽ đi cùng bụi, em sẽ vệ sinh canh chỉnh âm lại cho anh em. Cuộc đẹp luôn nè, thấy không? Cuộc Tùng 5 nha anh em. Tình trạng con này là khá đẹp á, qua sử dụng nhưng mà ít. Hết đá, hết đá. Ốc chưa vặn luôn, chưa vặn là nó khó vặn bằng tay lắm. Để em bỏ đá em test cho anh em. Đợi em xíu.
này sử dụng ít thôi chứ không có nhiều. Sử dụng này là hết một cục đá nè, vì nó vừa hết đá và là ốc đá nó chưa có vặn, em mới vừa vặn. Còn trong nó có ấm khói nhẹ thôi. Số 8 550. Rồi em lên một con chủ đề cũng khá đẹp, một con chủ đề full nắp luôn, cắt ăn mòn. Con này mạ bạc, sản xuất năm 93. Ở đây là những cái vết của cái keo, những cái vết xước keo quá nè. Con này còn nguyên keo, đây mặt sau nó cũng có nè ha. Cái này anh em sử dụng để thời gian sử dụng cho nó trầy thiệt trầy rồi mình hãy xả cái bỏ cái lớp keo ra, bởi vì nó còn lớp keo đó sẽ bảo vệ lại cái lớp mạ bạc bên trong. Đây, anh em nhìn là anh em biết nó cũng còn rất là đẹp và rất là mới. Nó có xước sát cái phần của cái lớp keo thôi, còn mình muốn đẹp nữa thì xả cái lớp này ra và spa nhẹ là nó sẽ sáng đẹp. Nhưng mà cái này nó hơi xước ít thôi nên em cũng muốn là giữ lại cho anh em cũng nên giữ lại đi. Bây giờ nhìn nó xước hơi xước nhẹ thôi, bởi vì nhưng mà nó vẫn còn, nó xước ngoài lớp keo nha anh em, nhưng mà nó vẫn còn là còn một cái lớp keo để bảo vệ cái lớp bạc ha. Anh em mà xả bỏ cái lớp keo này ra thì anh em sử dụng trong thời gian anh em sử dụng mà nó xước đó là nó xước trên cái phần mặt của lớp bạc luôn á, lớp mạ bạc á, lề lối đẹp. Nên mình khi nào mà nó xước sát nhiều quá rồi hãy xả bỏ cái lớp keo và mình spa nhẹ ra là nó đẹp lại thôi. Con này góc cạnh nó cũng đẹp nha anh em, có cái phần nó có hơi xước sát lớp keo này ha. Con này âm hay à. Âm hay nhưng mà không quá khó chịu ha. Em cố gắng em làm để cho nó cái nắp nó nhẹ. Còn nhiều con mà mình thấy làm cho mấy cốt nó chắc chắn thiệt đó thì nó mới ra hâm nổi. Con này cũng chưa sửa chữa và cái nó cũng khá là đẹp. Ruột trùng 5 tháng luôn, và ruột này là ruột rõ bạch chứ không phải là ruột mờ giai đoạn ha. Vì giai đoạn này thì những cái ruột như rõ bạch như vậy thì nó giá trị hơn, vì nó được nhìn thấy trùng 5 tháng. Thường giai đoạn 88 tới 93 thì nó khá là gặp khá nhiều cái ruột mờ giai đoạn. Con này cũng hay, tổng thể là góc cạnh không cấn móp, chưa sửa chữa, ruột trùng 5 tháng. Nói chung hội đủ đầy đủ yếu tố cho anh em. Và cái này anh em nghe lời em, anh em có chốt thì anh em nên giữ để xài thời gian mình mua về mình sử dụng. Quan trọng sử dụng thì mình để khi mình sử dụng theo thời gian thì nó có xước sát, nó vẫn còn lớp keo ở bên ngoài. Mà khi mình xả bỏ cái lớp keo này ra thì khi nào mình xước sát là nó sẽ xước sát trên cái bề mặt của lớp mạ bạc á. Con này là cắt ăn mòn full nắp luôn nha, góc cạnh đẹp. Rồi em lên cái con này ế dài hạn. Con này em thấy nó hay lắm á, em thấy nó lạ nữa em mới mua về. Con này bán vốn để lấy vốn lại. Con này
thì một con bọc vải zin, bọc da ốp gỗ, vỏ gỗ thì thấy nhiều rồi, nhưng mà em nghĩ là con này nó cái hãng quần cái hãng này nó đặt làm quá, cái hãng quần zin nó đặt làm nên nó ốp bên ngoài là một cái vải zin sản xuất 2007. Tình trạng của nó rất là mới luôn á, nó khá là mới anh nè. Con này vốn nhập không 600.000, về bán bữa giờ 700.000 mà hơi lâu rồi đó, mấy tháng rồi đó, kiếm 100.000 khó quá. Chứ nhiều khi anh em không hiểu, anh em mới nghĩ là 100.000 đó là nó lời lãi nhiều, nhưng mà anh em không biết là mua về là em phải canh chỉnh vệ sinh và còn phải bảo hành cho anh em nữa. 100.000 nó không có nhiều đâu anh em. Và nó đi kèm có một cái móc để mình có thể móc vào lưng quần hay là lưng dây nịt nè, hay là cái dây nịt, nó cũng hay. Nhìn nó lạ mới mua với giá cao quá chứ. Rồi combo này hôm nay em bán là 600.000 để vốn là. Tháng 9 số 10. Có nhiều con nhắm là về là lãi được, có nhiều con là nhiều khi bán về tiền lỗ công. Làm ăn thì chấp nhận thôi, lời ăn lỗ chịu. Rồi em lên một con chủ đề ngựa full nắp, cắt hai mặt ha. Cái này là những cái vết oxy hóa thôi, cái này hôm nay có thể chùi nó cũng ra, lấy auto son chùi cho nó ra. Con này sản xuất năm 95. Con này nó có lúc trước nó về nó có hơi cấn, cho em cái đó gõ ra cho anh em. Và cái lớp mạ bạc này nó còn nguyên. Chủ đề thì nó triện vàng nha anh em, chủ đề của nó là triện vàng ha. Cái này em đã gõ ra rồi nè, lời lối đẹp. Ở đây có một điểm dăm kim nhỏ ha. Lớp mạ thì còn nguyên, đây có mấy điểm dăm kim. Được cái chủ đề cắt full nắp triện vàng và lớp mạ nó vẫn còn nguyên luôn nha. Con này vẫn còn đắp keo luôn nè. Con này cũng hay. Bánh bán. Ruột cũng khá đẹp. Nhìn cái màu ruột là anh em biết liền. Ở bên trong nó sạch sẽ, nó đẹp, nó còn khá mới. Anh em đừng có nhìn thấy bên ngoài nó vậy là anh em chê, nó vẫn còn lớp keo á. Mình chơi mình phải biết nhìn nhận nó, cái con nào mà nó còn nguyên. Còn những cái này đen đen này anh em lau auto son một cái hai qua là mất à. Cũng đây hai mặt. K luôn.
Anh em là tuổi ngọ chơi con này cũng được. Một con mạ bạc, các ăn mòn chủ đề sẽ zip ha. Màu bạc nó lên đen thùi lùi luôn rồi. Lề lối đẹp. Cái này là có cấn dâm nè anh em. Đây nó hơi té nhẹ vuông góc xíu. Cái màu mạ nó lên nhìn nó cổ ghê luôn. Ở đây nó hơi vuông góc xíu nha anh em. Cái màu đen này để nó lên theo thời gian anh em chơi những cái con này nó hay hơn. Nhìn nó cái zippo nó cổ. Con này làm cốt nó hơi cứng nè, bây giờ nó cho ra âm may tốt hơn. Còn cái này làm nó hơi lỏng lỏng thì nó sẽ âm nó không bằng vậy. Bắn bay á. Ruột mờ giai đoạn nha anh em. Ruột nó mờ giai đoạn ha, cái ruột này hơi xước. Giờ mấy con màu vậy nè nhìn mới phê. Em thích mấy cái màu như vậy lắm. 22 tháng 9 mã số 12. Để em lao cái con này lại, cái này em lên. Đây là một con tím cà, màu tím cà ha, nó mạ màu là khá là đẹp và nó được khắc ăn mòn full nắp, chuyện vàng, chủ đề khắc ăn mòn nha anh em. Con này chơi là cái màu này là bao độc lạ. Con này còn khá đẹp, góc cạnh đẹp nha anh em. Sản xuất năm 97, khá đẹp ha. Nó bám dơ, để em lau lại cái. Em chơi mà bỏ đồng tiền nó cũng hơi cao xíu, tính ra thì có một con jeep đẹp lạ thì nó cũng đáng. Nó cũng có vài điểm sức tơ nha anh em, chứ không gọi là hoàn hảo thì không có ha, nó qua sử dụng nha. Nó cũng có sức tơ nhẹ thôi, nhưng mà góc cạnh của nó thì khá là đẹp và cái màu chưa có hề phôi phai bất kỳ một cái gì luôn. Lỗi lầm thì gọi là không có lỗi lầm gì luôn. Năm 97 ha, cắt ăn mòn chủ đề zippo triện vàng.
Con này là cốt lề zin hết, em chưa canh chỉnh gì hết, chỉ vệ sinh sơ. Ruột được chục 5 tháng luôn. Ruột cái màu ruột này anh em nhìn nè. Cốt này là cốt lề zin luôn nha anh em, bụi bặm luôn. Nắp em chưa có lau chùi nữa, em chỉ lau chùi cái ruột đốt. Bánh bén. Nguyên zin, một con Zippo đẹp. Bao lạ với anh em, bao độc luôn. Cái màu cao hơn mấy con kia thì không có nhiều tiền, nhưng mà cái đồng tiền bỏ ra mình chơi một con Jeep thì nó xứng đáng hơn. Cái cốt lề nó hơi lỏng của hãng nha anh em. Anh em muốn em làm lại thì em sẽ làm, nhưng mà em giữ zin cái cốt luôn. Có nhiều con nó rất là còn cốt lề zin, những cái con còn cốt lề zin khá là nhiều quá, nhưng mà em không có để mô tả tới cái đó. Bởi vì em biết sao cái con này nè nó đẹp, và em biết nhiều người rất là chú ý, ngay cả em còn thích, nên em mới báo với anh em là cho anh em tới cái cốt lề. Chứ thường những cái cốt lề đó em cũng không quan trọng lắm, chỉ có quan trọng những cái dòng xưa, dòng xưa mà hàng new hay là hàng lai new á, qua sử dụng nhưng mà nó ít đó thì mình còn quan tâm. Vì hàng xưa nó những cái hàng giá trị á thì mình nên quan tâm nhiều hơn, nó là cái đó đúng. Còn mấy con Jeep này nó cũng là tình trạng nó cũng giá trị nó cũng không cao gì nhiều, nên em ít khi nào em để ý tới vấn đề đó lắm. Chỉ quan trọng tới những vấn đề là lưỡi gà, bánh xe, bản lề, những cái linh kiện chính thôi. Một con chủ đề 50 thờ 3282 zin hãng, sản xuất năm 84 nha anh em. Bên đây nó hơi lỗi mộc hãng, nó dập hơi mờ nè. 84 em nó có té, có dầm nhẹ ở một đáy ha. Lề con này thì lề trên nó bị rớt, em đã hàng chì lại, bao cho anh em sử dụng, bảo hành cho anh em đầy đủ hết. Anh em nào 84 thì chơi con này cũng được. Trên nắp nó có một cái điểm dăm kim nhẹ nè anh em. Âm khá ok. Con này là lề zin nhưng mà nó bị rớt nha nè, lề trên nha anh em. Ruột trùng ha, nó hơi xước đây nhưng mà nhìn kỹ thì nó là thấy rõ đó. Em zoom lại cho anh em. Ruột trùng. Tình trạng ruột thì nguyên zin, lề cũng zin nhưng mà bị rớt, em đã hàng chì. Chủ đề này zin hãng nha anh em. Chủ đề này cũng có giá trị sưu tầm mà những anh em chơi về những cái năm những cái chủ đề bản kỷ niệm á, khá nhiều anh em chơi. Con này thì kỷ niệm 50 năm thành lập hãng. Một em mã anti-wear cắt ăn mòn, chủ đề Zippo tiện vàng. Con này lòi xéo 91.
Con này có cấn dâm. Em đã spa sơ cho anh em hết, lề lối đẹp. Nó có cấn dâm nhẹ chứ không có nặng nha. Tình trạng qua sử dụng có dâm nhẹ đây, dâm kim, lề lối đẹp. Chủ đề này chủ đề zin cắt ăn một kiện vàng. Âm hay ha. Con này ruột cũng mờ giai đoạn nha anh em. Nhìn kỹ thì nó có 2 vạch, thấy không? Nhìn kỹ là nó có 2 vạch mà nó mờ giai đoạn và có xước, có cấn dâm. Lồi xéo 91 có chủ đề cũng đẹp, âm hay nha. Có xước, có cấn dâm. Xước là ruột đó, vỏ thì có cấn dâm nhẹ, âm hay. Bánh bé. tháng 9 mã 14 mẫu 15 chiếc 700k luôn. Rồi tạm thời em hôm nay em lên bao nhiêu đây? Em xin kết thúc video tại đây. Xin chân thành cảm ơn anh em đã xem hết video của em. Những anh em mới xem kênh chưa đăng ký cho em xin một lượt đăng ký, like và chia sẻ giúp em. Xin cảm ơn rất nhiều. Em cũng xin một lần nữa cảm ơn đến tất cả anh em luôn quan tâm, đồng hành, theo dõi và ủng hộ kênh của em. Xin hẹn anh em ở những video sau về công chiếu của em là 19h30. Xin em xin chúc cho tất cả anh em và gia đình có một buổi tối an lành và hạnh phúc. Xin chào tất cả anh em và hẹn gặp lại.